những hình ảnh múa tàu ngày xưa của các rapper Ngầu Đình Đám, Bad Boy Andre từng có bản nhạc cực tươi tắn với diện mạo siêu đáng yêu, đáng được liệt vào tư liệu lịch sử. Cool như là Asriel, diễn ra như Kama, tỉnh như là CF, sinh như là Sona. Tết này cùng chung vui như một nhà, khoảng cách không còn hòa tiếng cười, ha ha. Đang là cái tên cực hot trong làng rap khi xuất hiện với vai trò là huấn luyện viên trong một chương trình rap, Andre Ryan cứ ra bữa nửa tháng là lại được dân tình đào lại vô số những khoảnh khắc thời trẻ oanh liệt của mình. Lên sân khấu đã ánh đèn, vẫn bộ quần áo quen thuộc đỏ xanh đen, đèn màu mờ ảo để say mê. Chợt nhận ra giờ đây đứng trước cả ngàn người, nhận ra là kẻ muốn vui cho người cười. Nếu như ở thời điểm hiện tại, Andre nổi tiếng với dòng nhạc đậm chất hư hỏng. Thì trong bài hát nhạc xuân này, anh Boss lại có phong cách cực trẻ trung, tươi vui. Chuyện năm cũ không cần thiết phải nghĩ, chuyện không hay thì nên dẹp hết đi. Cứ vô tư giống như là Annie, mày vẫn trước sau cũng quay về lo làm gì. Nhiều người cũng phải hoảng hồn đến khó tin vì không thể nhận ra được diện mạo hồi nớ của Bad Boy có tiếng này. So với cái giao diện chuẩn boy làng chơi ở thời điểm hiện tại thì Bùi Thế Anh trong bài hát này lại đáng yêu đến lạ. Dân tình còn soi ra rằng chàng rapper còn có hai chiếc răng khểnh cười cực kỳ duyên dáng, cười không nhặt được mồm. Cái này nên được xem là tư liệu lịch sử. Rõ ràng coi rồi mà không nhìn ra là anh Bounce luôn mấy cha ơi. Quá khứ của một Bad Boy là đây chứ đâu. Không biết là anh Bounce có dám nhìn lại hình ảnh này của mình không đây. Trước khi được biết đến là một rapper đình đám trong làng nhạc ăn chơi, hư hỏng thì Binz cũng từng có khoảng thời gian làm nhạc tình ca. Dù anh biết anh không thể giữ em ở lại thêm nữa, đừng đi. Nhạc của anh Binz thì mãi hay nhưng mà nhìn cái giao diện thời này của anh thì nó lạ lắm. Không biết nam rapper mà nhìn lại thì có ngại ngùng hay không chứ fan cứ thấy là chọc anh mãi thôi. Mấy ai mà có ngờ được rằng anh Binz bóng bẩy với những bộ đồ cực fancy và những chiếc phụ kiện kim cương sáng lấp lánh lại từng có tuổi trẻ oanh liệt với phong cách thời trang nhìn như không khác gì đi chạy bộ. Big Daddy cũng có tuổi trẻ oanh liệt ra phép. Đỉnh điểm visual ngố tàu của anh chàng phải kể đến là thời điểm anh cho ra ca khúc Nóng kết hợp với Hạnh Sino. Thời điểm ấy, nam rapper có ngoại hình khá gầy gò, cùng với đó là lối diễn xuất cũng gọi là hài hước. Nhìn hình ảnh này thì dân tình còn đùa rằng trông chẳng khác gì mấy khứa chầu tre. Chỉ là không muốn em biết anh những giọt lệ yêu em. Chỉ là không muốn em biết anh những giọt lệ yêu em. Anh đã quên mất. Giờ nơi đây tối lắm, em giờ đánh răng rối lắm. Em muốn cười nhưng nước mắt vẫn cứ tuôn thôi. Sao mới đầu không nói vậy đó? Cái khiếu hài của anh thì đúng là phải khiến anh bạn Justati cười mà quên luôn cả lời. Giao diện thì chầu nhưng được cái là nhạc của anh chàng lại cực kỳ cắt chi. Đến thời điểm hiện tại, nhạc của Big Daddy vẫn có giai điệu cực hợp thời. Bạn có cảm nhận như thế nào về những hình ảnh ngố tàu ngày xưa của các rapper đình đám này? Cùng chia sẻ với chúng tôi nhé. Nhớ bấm nút theo dõi kênh nhé.